Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với Varsna Thiên Kim Podcast. Dành cho những bạn lần đầu tiên đến với podcast này thì đây là nơi mà Kim chia sẻ chủ yếu về các câu chuyện đời sống liên quan đến những phạm trù triết học tinh thần, sức khỏe và môi trường, cũng như những kinh nghiệm mà Kim đã tích lũy để ứng dụng vào đời sống. Đến với podcast này, các bạn sẽ trải nghiệm một không gian thư giãn tinh thần bởi tần sóng âm thanh đặc biệt, giúp kích thích hệ thần kinh phó giao cảm. Khi nghe podcast này, trạng thái thư giãn và buồn ngủ sẽ đến với đa số các trường hợp. Nếu điều này diễn ra, nó cũng thật tuyệt vời bởi sóng não theta của bạn đã được kích hoạt. Đó là điều đặc biệt mà podcast của Kim sẽ mang đến cho bạn. Các bạn có thể ghé thăm trang web varsnathienkim.org để xem thêm các tài liệu và tri thức được đăng tải miễn phí dành cho cộng đồng. Kim rất vui khi các bạn đã dành thời gian quý báu để ghé qua và lắng nghe những chia sẻ về cuộc sống này cùng Kim. Nào, chúng ta cùng nhau đến với chủ đề chia sẻ của ngày hôm nay. Để bắt đầu, Kim sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện từ chính trải nghiệm của mình khi thực hành phương pháp thở Hama trên đỉnh núi Kalapatha đầy gió tuyết. Kim còn nhớ, ngày mình chính thức hạ cánh đến Nepal là vào ngày 22 tháng 12. Đến hôm nay, chưa gì đã trôi qua được hơn 2 tháng rồi. Thời gian thực sự trôi qua quá là nhanh. Nhanh đến mức mà Kim không ngờ. Bởi vì những ký ức về chuyến hành trình Himalaya với thử thách bất khả thi, nó vẫn còn rất sống động bên trong Kim. Có thể nói, đó là khoảng thời gian dài nhất cuộc đời mà Kim cảm nhận cho tới bây giờ. Kim đã phải đối diện với thách thức đến mức tận cùng của mọi giới hạn mà cơ thể và tâm trí của một con người có thể chịu đựng được. Ở trên hành trình đó, Kim đã phá vỡ mọi giới hạn của tâm trí và cơ thể này, thậm chí là đứng giữa lằn ranh của sự sống và cái chết. Nếu chỉ nói như vậy thì rất khó để các bạn có thể hình dung những gì mà Kim đã trải qua. Nhưng cũng nhờ có những phút giây cận kề cái chết và thực sự chạm đến giới hạn của sinh tử, thì Kim mới có được một sức mạnh dám lên tiếng và trở thành bằng chứng sống để chia sẻ với mọi người những điều mà Kim đã chiêm nghiệm được, để mọi chúng ta có thể tự vượt qua khỏi những giới hạn trong cuộc sống của mình. Chính nhờ hành trình này, Kim đã tìm thấy một nguồn cảm hứng sâu sắc hơn và cấp thiết để chia sẻ cùng các bạn về một chủ đề mà Kim luôn trăn trở. Đó chính là sự tự do đích thực. Hành trình Himalaya khiến Kim chiêm nghiệm rất nhiều về sự tự do các bạn ạ. Có lẽ mọi thứ bắt đầu từ lý do vì sao Kim quyết định thực hiện thử thách này. Kim là một nhà hoạt động vì môi trường, một chuyên gia dinh dưỡng, chuyên gia quốc tế về yoga trị liệu và hoạt động trong lĩnh vực y tế và chăm sóc sức khỏe. Vì thế mà trong công việc của Kim đã lắng nghe rất nhiều những chia sẻ, những câu chuyện liên quan đến bệnh nhân ung thư. Sự thật là con số những người mắc bệnh ung thư ngày càng gia tăng đến mức báo động. Bản thân Kim cũng đã từng nhận kết quả xét nghiệm về các tế bào tăng sinh trong tuyến giáp của mình. Hàng ngày tiếp nhận vô số các hồ sơ bệnh án, Kim quan sát được một điều rằng các căn bệnh mãn tính, nan y, nó đang có xu hướng ngày một trẻ hóa và ảnh hưởng không hề nhỏ đến cuộc sống của cá nhân mỗi người. Điều này đã khiến Kim vô cùng trăn trở và khởi lên bên trong một quyết tâm. Mình phải tìm ra ngọn ngành gốc rễ, các nguyên nhân khiến cho sức khỏe của mỗi cá nhân đang bị đe dọa bởi những tác nhân vô hình. Các bạn biết không, trong quá trình nghiên cứu và tìm hiểu nguyên nhân, Kim nhận ra rằng hệ miễn dịch cơ thể của chúng ta luôn phải đối mặt với các tác nhân gây hại đến từ thói quen sinh hoạt, đặc biệt là thói quen ăn uống, dung nạp các chất độc hại vào cơ thể mà không hề hay biết.
Tình trạng sức khỏe chung của xã hội đang bị ảnh hưởng bởi rất nhiều yếu tố mà theo Kim, không khác gì chúng ta đang tự đầu độc cơ thể của mình mỗi ngày. Các chất độc hại được tiếp nạp vào cơ thể dần dần khiến chúng tích tụ lại trong một khoảng thời gian dài mà không có phương pháp phù hợp để đào thải. Rồi lâu dần nó sẽ khởi phát thành những căn bệnh nan y. Vậy nguyên nhân nó đến từ đâu? Kim muốn các bạn cùng tưởng tượng với Kim một viễn cảnh xã hội mà ở đó chúng ta hoàn toàn được tự do đưa ra những quyết định từ nhỏ đến lớn trong cuộc sống, được tự do thực hiện điều mà mình thích, làm mọi điều mình muốn mà không phải chịu sự quản thúc hay bó buộc của bất kỳ ai. Từ việc ăn uống nè, sinh hoạt cho đến những lựa chọn về tình yêu, tài chính, công việc hay tương lai. Chúng ta thoải mái và tự do ăn uống để giải tỏa những áp lực tinh thần. Rồi chúng ta có thể đi cà phê để hàn huyên, kết nối, tâm sự và tạo dựng các mối quan hệ một cách sâu sắc và hiệu quả hơn. Nhưng tất cả những điều mà chúng ta lựa chọn trong cuộc sống, đơn cử như là những món ăn mà mình chọn đi, nó có thực sự đến từ những yêu thích tự nhiên bên trong của mình không? Theo Kim nhận thấy, thực tế ngày nay ngày càng tràn ngập trên các trang báo đài rồi TV, chúng ta nghe thấy rất nhiều những thông tin về thực phẩm. Nó thực sự gây rối loạn cho việc mà chúng ta thực sự chọn lựa được một món mà mình muốn ăn, hay là mình chọn về lợi ích của thực phẩm. Ví dụ như những thông tin về việc tiêu thụ các sản phẩm từ thịt, trứng và sữa là rất tốt cho sức khỏe. Những thông tin này tạo cho chúng ta một niềm tin trong tiềm thức, khiến cho nhiều dạng thực phẩm như thịt và sữa trở thành những thành phần không thể thiếu trong mỗi bữa ăn của các hộ gia đình. Chúng ta có thể nghe rất nhiều thông tin như sữa sẽ giúp cho trẻ nhỏ tăng chiều cao, bổ sung canxi và tăng cường dưỡng chất. Chúng ta tiêu thụ thực sự rất là nhiều thịt để tăng thêm chất đạm và làm bổ máu. Viễn cảnh này ngày nay không hề xa lạ với cuộc sống thường ngày của chúng ta, có phải không các bạn? Bản thân Kim là một chuyên gia dinh dưỡng. Kim biết rất rõ một sự thật rằng sữa bò thực sự không hề tốt cho sức khỏe như là chúng ta vẫn lầm tưởng. Giáo sư dinh dưỡng Campbell, một trong những nhà nghiên cứu hàng đầu của Mỹ, ông đã cùng nhóm những nhà nghiên cứu từ thời đầu. Ông đưa ra nhận định thuyết protein đạm từ thịt động vật và sữa là thiết yếu cho con người. Mà theo Kim đọc về thông tin của ông thì gia đình ông có hẳn một trang trại nuôi bò và cung cấp sữa bò. Thì bản thân ông lớn lên từ thịt và sữa. Cho đến ngày nay, cái trang trại đấy vẫn còn. Thì không có lý do gì mà ông sẽ đưa ra một cái thông tin phản đối lại chính cái nghiên cứu của mình. Vậy mà, cách đây hơn 10 năm, ông ấy đã phát hiện ra chất casein có trong sữa bò. Nó chính là chất gây tăng sinh tế bào. Ông đã phát hành quyển sách Bí mật về sức khỏe toàn diện. Ông đính chính lại trong đó rằng sữa bò có chứa đến 87% chất casein. Đây là một chất làm kích thích sự phát triển đột biến của các tế bào trong tất cả các giai đoạn của bệnh ung thư. Thì nghe nó rất là khó chấp nhận, đúng không các bạn? Về sữa bò thì Kim còn biết một sự thật khác là diễn giả Barbara O'Neill đã chỉ ra một sự thật rằng một ly sữa bò đúng là có nhiều protein và canxi đấy. Nhưng protein có trong sữa bò nó lại là protein động vật. Thì đây lại là một nguồn nhiên liệu đốt không sạch. Trong đó chỉ có 58% được sử dụng làm nhiên liệu đốt.
và 42% còn lại là chất thải lưu huỳnh có tính axit rất cao. Mà cơ thể của chúng ta thì nó phải dùng cái lượng canxi có sẵn trong xương á, để trung hòa lượng axit dư thừa đó. Vì thế, bà khẳng định rằng không có bất kỳ hàm lượng canxi nào được đưa vào cơ thể trong một ly sữa bò. Thậm chí, sau này có những nghiên cứu còn cho thấy những quốc gia tiêu thụ sản phẩm từ sữa nhiều nhất lại là những quốc gia có tỷ lệ loãng xương cao nhất. Điều này nghe thật vô lý và trớ trêu, đúng không các bạn? Ngành công nghiệp sữa bò tại Mỹ cũng đã dành ra hàng thập kỷ và chi ra số tiền rất là lớn để lan truyền một thông tin mà cho đến nay nó đã sai sự thật. Như là bạn không ăn hay uống thực phẩm từ sữa thì bạn sẽ không có đủ canxi. Thực ra thì về mặt dinh dưỡng, sữa có rất nhiều chất béo bão hòa, là chất được tìm thấy chủ yếu trong các sản phẩm động vật, và nó có thể làm tăng vọt mức cholesterol trong máu và làm tắc nghẽn động mạch. Việc tiêu thụ quá nhiều sữa bò còn có thể khiến cho chúng ta dễ mắc bệnh tiểu đường, bệnh tim, Parkinson, ung thư tuyến tiền liệt. Và đó cũng là lý do vì sao sữa bò được nhận định theo khoa học nó chỉ phù hợp với bê con mà không phù hợp dành cho con người. Có một sự thật, sau khi tìm hiểu nguyên nhân để giải thích cho toàn bộ những điều này, thì theo Kim biết, vào những năm 1960, Mỹ đã ra rất nhiều các video truyền hình giáo dục về dinh dưỡng cho toàn quốc, khẳng định rằng tất cả những người dân đều cần ăn thức ăn có nhiều protein, và protein chỉ đến từ trứng, sữa và thịt. Sau một thời gian, nó đã thực sự biến thành một phần trong chế độ ăn tiêu chuẩn của Mỹ, và người Mỹ cũng nghĩ rằng họ cần phải ăn như vậy. Nhưng chế độ ăn này, các bạn có biết vì sao nó được chính phủ Mỹ ủng hộ và có thể tạo ra một cái làn sóng khiến cho toàn dân phải nghe theo hay không? Đó là vì lý do văn hóa và lịch sử. Khi mà vào ở thời điểm đó, trên thế giới hàng triệu người bị suy dinh dưỡng. Nhiều người Mỹ không đủ tiêu chuẩn để nhập ngũ luôn, vì họ quá gầy, bị suy dinh dưỡng. Và kết quả khoa học kết luận điều này chính là vì thiếu hụt protein. Vì thế nên họ cần có một cái sự thúc đẩy rất lớn để nạp đủ calorie một cách hiệu quả nhất có thể. Cho nên lúc bấy giờ, giới chức chính phủ Mỹ cũng đã tạo ra một kế hoạch khiến cho sữa và thịt trở nên rẻ hơn và nhiều hơn. Cũng với quan điểm khoa học này, sữa tươi bắt đầu từ thời kỳ đấy, nó trở thành một trong những món được quyên góp nhiều nhất cho việc thiện nguyện. Tới bây giờ cũng vậy thôi. Thử nghĩ mà xem, ai đi đến nơi thăm bệnh thì họ cũng sẽ tặng một hộp sữa. Còn điều gì cao quý hơn như thế cho tới ngày nay? Vì tư duy vẫn nghĩ là sữa là dinh dưỡng thiết yếu cho sức khỏe. Mà nghĩ cũng đúng, vì Mỹ là một cường quốc top đầu thế giới, thì những nhận định xu hướng của Mỹ sẽ sớm được lan truyền và nó sẽ ảnh hưởng đến tất cả các quốc gia. Một sự thật khác thì hầu hết cơ thể con người trên toàn thế giới, bao gồm cả người châu Á của chúng ta, thường không thể dung nạp lactose. Ngoài ra, con người ngày nay thường nghĩ chúng ta ăn thịt để có protein. Nhưng nếu bạn tìm hiểu về bối cảnh lịch sử loài người ở các nền văn minh đạt được sự phát triển khỏe mạnh, trường thọ, không bệnh tật từ ngày xa xưa, ví dụ như một cái ốc đảo ở Nhật, hay là đất nước Bhutan, bạn sẽ thấy rằng đại đa số dân số xã hội thời xưa, họ chủ yếu sử dụng các loại thực phẩm đến từ các loại hạt, ngũ cốc và trái cây lên men làm lương thực chính. Như vậy, ta cũng đã thấy truyền thông đã luôn dẫn dắt con người
bằng cách đánh tráo các khái niệm, để từ đó dẫn dắt nhận thức và định hình những sở thích của con người. Kim biết những thông tin này khá là khó để chấp nhận ngay sau khi các bạn nghe thấy. Bởi vì chính bản thân Kim, khi Kim nhận định nó bằng nhiều dẫn chứng khoa học để buộc mình phải tin á, Kim cũng thấy rất sốc. Khó tin mà. Thật khó để chấp nhận rằng những thông tin mà chúng ta được nghe, được tiếp nhận từ khi còn bé lại là những thông tin mà chúng ta phải buộc tin rằng nó không đúng. Và nó đã ảnh hưởng đến sức khỏe của chúng ta trong vô thức ở một thời gian rất là dài như thế. Đây không phải là lỗi của bất kỳ ai cả. Vì thời bấy giờ khoa học chưa phát triển mà. Chưa phát triển bằng bây giờ để có được những kết quả thí nghiệm như là Kim đã nêu trên. Bản thân Kim thì từ khi trải qua một hành trình dài thanh lọc cơ thể mà ở cấp độ rất là sâu, là cấp độ tế bào, bởi vì Kim thanh lọc bằng phương pháp thở Hama và Vajraminaki kết hợp với cái chế độ thanh lọc mà Kim nghiên cứu trong vòng 3 năm. Kim chỉ ăn thô và ăn theo chế độ vegan. Thì lúc bấy giờ cơ thể đã hình thành cơ chế không tiếp nạp sữa hay thịt động vật. Mà cơ chế này là do cơ thể của Kim phản ứng một cách rất là tự nhiên nha. Kim không có cố ý loại bỏ bất kỳ một loại thực phẩm nào trong thực đơn của mình. Mà khi cơ thể của mình trở nên thanh nhẹ, giống như một cái ly nước trong vậy đó, thì nó sẽ rất là nhạy. Những cái gì mà cơ thể tiếp nạp vào, nó thuận hòa với sự chuyển hóa tự nhiên của cơ thể thì nó không phản ứng. Nhưng những cái nào mà nó dễ kích ứng ở cấp độ tế bào thì cơ thể của Kim ngay lập tức bật lên cái tín hiệu là ngứa, đầy hơi hay là buồn nôn. Thì đó chính là cơ chế đào thải tự nhiên của cơ thể. Thẳng thắn mà nói thì xã hội chúng ta ngày nay đang tiêu thụ rất nhiều những sản phẩm từ thịt và sữa. Nó xuất hiện hầu hết trong mọi món ăn và nó cũng đã trở thành thói quen ăn uống chung của chúng ta rồi. Vì thế Kim cảm thấy thật khó để chúng ta có thể chấp nhận một sự thật rằng chúng ta đang ngày ngày tự đầu độc chính mình trong chính những thói quen tiêu thụ và ăn uống hàng ngày. Điều thứ hai mà Kim muốn nhắc đến đó là khi chúng ta tiêu thụ sữa bò, thịt đỏ hay bất kể sản phẩm nào khác, chúng ta không chỉ đang tiêu thụ thực phẩm mà chúng ta còn tiêu thụ một câu chuyện. Một câu chuyện được kể đi, kể lại bởi những chiến dịch marketing tinh vi, những thông điệp được thiết kế để gắn liền với một sản phẩm, một nhu cầu hoặc một lối sống mà chúng ta nghĩ rằng mình đang rất cần nó. Để rồi chúng ta không chỉ bị dẫn dắt bởi truyền thông, mà chính tâm trí của ta cũng đang bị lập trình lại để ham muốn những thứ đã được khéo léo định hình là tốt cho chúng ta. Các bạn thật sự nghĩ rằng mình thích một ly cà phê sữa mỗi sáng, hay thật ra đó là một thói quen được tạo ra bởi hàng thập kỷ xem quảng cáo? Các bạn tin rằng uống sữa thật sự giúp cho xương chắc khỏe, hay đó là một niềm tin được gieo vào đầu từ khi bạn còn nhỏ? Thật ra, ngành công nghiệp tiêu dùng họ không đang bán sản phẩm, họ bán một giấc mơ, một nhu cầu được tạo ra để thúc đẩy mong muốn tiêu thụ của mỗi người. Thử nghĩ mà xem, bao nhiêu lần bạn đã mua một món đồ không thật sự cần chỉ vì nó được gắn mác tốt cho sức khỏe này, giảm cân nè, chống lão hóa, hay là cần thiết cho cuộc sống hiện đại? Bao nhiêu lần bạn đã cảm thấy cần phải có một sản phẩm nào đó chỉ vì ai ai cũng sử dụng, ai ai cũng có? Chúng ta thường lầm tưởng rằng mình đang được tự do lựa chọn, nhưng thực ra tâm trí của ta đang bị thao túng, không phải chỉ từ quảng cáo mà còn từ những mong muốn sâu xa bên trong mình. Cảm giác FOMO, hội chứng sợ bỏ lỡ, mong muốn được công nhận nè, rồi mong muốn có một cuộc sống đúng với chuẩn mực của xã hội.
Vậy thì làm cách nào chúng ta có thể thoát khỏi vòng lặp này? Tự do thực sự đến từ việc chúng ta có thể nhìn thấu những gì mà mình thật sự cần và đưa ra quyết định không bị chi phối bởi hệ thống. Một người tiêu dùng thông minh không chỉ là mua sắm hợp lý, mà còn là người phải hiểu rõ tâm trí của mình nó đang vận hành như thế nào. Thực chất, mong muốn tự do chính là phản ánh mong muốn được sống là chính mình của mỗi người, được sống thật, sống đúng bản chất. Phải không? Mình muốn sống một cuộc sống mà nó luôn đủ đầy, hạnh phúc, có ý nghĩa, chứ không phải bị dẫn dắt bởi bất kỳ ý muốn nào từ bên ngoài. Đúng không các bạn? Thử bây giờ mình ngẫm nghĩ lại, nếu tất cả những gì mà mình muốn từ trước đến giờ không thật sự là bên trong mình muốn, mà bởi vì mình bị dẫn dắt bởi rất nhiều những cái ý kiến bên ngoài và truyền thông từ đại chúng, thì ngay lúc này đây, bạn cảm thấy như thế nào? Kim sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện về một người khách hàng của Kim. Cô ấy là một cô gái trẻ xinh đẹp, có nhiều tài năng và cũng có một công việc đáng mơ ước khi bạn làm trong ngành giải trí. Đây là một câu chuyện có thật nha các bạn. Bạn ấy xuất thân từ gia đình không mấy khá giả. Trong quá khứ, bạn còn mong ước là mình được sống tự do, mình không bị gánh nặng bởi gia đình. Và đây là một cái mong muốn duy nhất của bạn. Và tự do tài chính là con đường duy nhất đối với bạn. Hiện nay thì cô ấy là người yêu của một doanh nhân thành đạt, có tiếng. Cô có một cuộc sống khá là đủ đầy, không phải nói là rất tiện nghi, danh tiếng và quyền lực, muốn gì cũng có. Cô cảm thấy hình như mình đã chạm tới sự tự do rồi, bởi vì mình không còn lo lắng về tiền bạc, không phải cố gắng để được công nhận nữa. Theo lời cô kể thì những năm đầu tiên, cô ngỡ rằng mình đang tận hưởng một cuộc đời tự do. Cô có tất cả những bộ váy đắt tiền nè, những bữa tiệc xa hoa, rồi những chuyến du lịch hạng sang. Những điều mà cô mong muốn hay là những thứ mà cô trải nghiệm hầu như là bậc nhất của xã hội này. Nhưng dần dần, cô ấy bắt đầu nhận ra một điều kỳ lạ. Mỗi sáng thức dậy thì cô phải chạy theo những mục tiêu không phải là của mình. Cô không thể nói lên suy nghĩ thật sự. Cô không thể quyết định công việc theo cách mà mình muốn. Rồi cô cũng không thể nói lên sự thật mà cô cảm nhận, bởi vì cô là người nổi tiếng mà. Cô sợ mất đi danh tiếng, địa vị, mất đi những thứ mà xã hội bảo rằng cô cần. Chính vì điều này, cô đã rơi vào trầm cảm mà không rõ nguyên do. Không còn tự do, cô ấy đã đổi một chiếc lồng sắt chật hẹp để lấy một chiếc lồng vàng rực rỡ hơn. Rồi các bạn biết không, một ngày nọ, qua một lời giới thiệu, cô ấy đã đến gặp tôi. Có thể nói, hiện nay với tôi thì nghe buồn cười chứ bốn bể là nhà. Tôi không ở cố định bất kỳ nơi nào. Vì tính chất công việc của mình, tôi không theo đuổi sự nghiệp danh giá, và thay vì nỗ lực hết sức khả năng để thu vào cho mình nhiều hơn, thì tôi lại chọn hành động ngược lại với đa số. Tôi mong mình có thể cống hiến những gì mà mình có khả năng làm được. Có lẽ vì thế, trong ánh mắt của tôi lúc nào nó cũng toát lên vẻ thản nhiên và an nhiên tuyệt đối. Cho dù đối tượng nào đến gặp tôi, dù là người nổi tiếng hay những người ở tầm địa vị cao của xã hội, tôi cũng tiếp đón họ như một người bạn bình thường của tôi thôi. Thì ngay từ lần gặp đầu tiên, cô ấy đã không khỏi bất ngờ và hỏi tôi rằng chị thật sự không sợ mất gì sao? Tôi cười và nói rằng chị không sở hữu cái gì để mất cả. Thì bạn ấy nói, em thấy chị có rất nhiều mà. Và nếu như chị nói là chị không cần sở hữu bất cứ thứ gì, vậy cái mục tiêu sống của chị là gì?
thì tôi đơn giản nói rằng chị sống để trải nghiệm, để là chính mình, để tự do hít thở mà không cần phải sợ hãi. Nghe xong câu trả lời này á, cô ấy cảm thấy khó hiểu. Và tôi tin chắc rằng các bạn đang nghe hẳn là cũng cảm thấy hơi khó hiểu một chút. Vì sống mà không có gì trong tay thì làm sao để chạm được tự do? Kim nghĩ đây là cái sự thắc mắc của đa số mọi người. Trở lại câu chuyện thì lúc đấy tôi quan sát trên tay của cô ấy có một chiếc vòng kim cương khá to. Tôi liền bảo: em đeo chiếc vòng này có cảm thấy nặng tay hay không? Rồi mỗi tối khi ngủ em có phải tháo ra không? Thì cô ấy liền bảo: có chứ, vì nó vướng, nó nặng tay. Tôi lại tiếp tục hỏi: vậy nếu sự vướng mắc này được ví như những sự vướng mắc trong cuộc đời của em, thì em chỉ việc buông bỏ nó ra thôi. Không ai bắt ép em phải đeo nó cả, đúng không? Nhưng có phải chiếc vòng này nó thể hiện sự đẳng cấp của em, nên em thà chấp nhận sức nặng, dù không thoải mái, không tự do, nhưng em vẫn đeo nó đó thôi. Rõ ràng em luôn là người có thể chọn lựa. Các bạn thấy đấy, qua một cái câu chuyện trên, rõ ràng cô gái ấy không cần phải bị trói buộc bởi công việc cũng như mối quan hệ tình cảm không như ý. Không ai ép cô ấy phải chịu những sự ràng buộc cả. Cũng không ai ép cô ấy phải theo đuổi danh vọng và địa vị. Nhưng thật ra cô ấy sợ hãi mất đi những điều mà mình đang có, nên cô ấy chưa từng dám buông bỏ. Thực tế, việc sở hữu càng nhiều, nó chỉ khiến chúng ta càng mất đi sự tự do mà thôi. Tự do không phải có tất cả mọi thứ. Tự do là không bị trói buộc bởi những thứ mà ta tưởng là mình cần, hay những thứ mà ta đang có. Đơn giản vậy thôi. Còn bạn thì sao? Các bạn có đang ở trong một chiếc lồng vàng nào đó không? Thực tế, cánh cửa để bước ra, nó luôn luôn mở sẵn. Nhưng câu hỏi đặt ra là, bạn có đủ can đảm để bước ra hay không? Thật ra chúng ta thường bị kìm hãm lại bởi những nỗi sợ. Các bạn biết không, Kim cũng là một người có một cơ thể vật lý bình thường, chưa được huấn luyện chuyên nghiệp để leo núi, chứ còn chưa nói tới khả năng có thể chịu đựng được thời tiết khắc nghiệt như âm độ ở trên đỉnh núi Himalaya. Thì với Kim, nỗi lo lắng, sợ hãi là điều không thể tránh khỏi và nó thường trực ở đó. Nhưng chính vì việc Kim bất chấp để dấn thân, nó là một quyết định can đảm để hướng tới sự tự do đích thực, phá vỡ mọi rào cản của tâm trí. Cho nên Kim mới am hiểu sâu sắc và có thể chia sẻ cho các bạn về sự tự do đích thực là chúng ta phải vượt qua mọi rào cản của nỗi sợ và sự gắn kết. Sự tự do là mong muốn chính đáng của mỗi người và ai cũng có quyền có một cuộc sống như vậy. Nhưng bây giờ, thế giới vật chất, rất nhiều cám dỗ, tâm trí của chúng ta thì lại dễ bị tác động, nên chúng ta hay nhìn nhận sự tự do bị gắn liền với vật chất. Chúng ta dễ dàng lầm tưởng rằng thế giới vật chất là thứ mà mình cần và các nhu cầu vật chất cần được đáp ứng để ta có được sự tự do. Mà các nhu cầu thế giới vật chất mà Kim đề cập ở đây không phải chỉ là tiền bạc, tài sản, mà nó còn là địa vị, danh vọng hay thậm chí là nhu cầu thể hiện bản thân. Với Kim, tự do không nằm ở việc có tất cả, mà tự do là mình không bị ràng buộc bởi bất cứ điều gì. Tất nhiên, khi có tất cả, Kim cũng không bị ràng buộc bởi chúng. Kim không nói rằng chúng ta không cần có gì hay không nắm giữ gì. Nhưng ở đây là vấn đề tư duy. Mình cầm lên được thì mình phải buông xuống được. Mình không để vật chất chi phối mình, mà mình phải là người chi phối vật chất. Vậy nên, Kim là người không mong muốn
việc sở hữu, thì Kim cũng sẽ không có quá nhiều mong cầu hay ham muốn. Trong mọi việc, Kim chỉ mong mình làm tốt nhất khả năng, và Kim không gắn kết vào kết quả đạt được. Vậy, tự do thực sự là tự do thoát khỏi những ham muốn, không phải bằng cách chối bỏ hay kìm nén chúng, mà bằng sự thấu suốt và chuyển hóa. Đó là một hành trình của trí tuệ, là sự tu tập và rèn luyện để tâm trí không còn bị thống trị bởi những khao khát vô tận nữa. Chỉ khi ấy thì con người mới thật sự tìm thấy sự thanh thản, an nhiên và hạnh phúc đích thực. Các bạn cũng có thể thấy rằng với xã hội hiện nay, chúng ta lao theo tiền bạc, địa vị, sự công nhận hay những thú vui nhất thời, để rồi ta càng đạt được thì sẽ càng nhận lấy cảm giác trống rỗng. Chúng ta sẽ tự nhốt mình trong một chiếc lồng vô hình mà do chính mình dựng nên thôi. Và chúng ta gọi đó là cuộc sống trong mơ. Vậy tự do thực sự là gì nhỉ? Điều gì là quan trọng nhất đối với cuộc đời của một con người, để cho đến khi mà thật sự chúng ta có hết tất cả, đứng trên đỉnh của vinh quang, và rồi chúng ta cảm thấy trống rỗng? Mọi người có từng đặt ra những câu hỏi về việc là có phải sự giàu sang và thành công viên mãn trong đời sống này nó là đích đến của tất cả không? Vì có rất nhiều người khi trải qua và có được tất cả những điều ấy lại phải trả những cái giá rất đắt cho sức khỏe mà không thể vãn hồi được. Vì sao Kim lại nhắc đến sức khỏe trong chủ đề tự do đích thực của chúng ta? Vì thực trạng hiện nay, quá nhiều người đã đánh đổi thanh xuân và sức khỏe để đổi lấy thành công, danh vọng, địa vị. Thứ mà mọi người nghĩ rằng khi chạm được đỉnh cao của nó sẽ đạt được tự do tuyệt đối và hạnh phúc viên mãn chăng? Nhưng kết quả họ phải làm bạn với chiếc giường bệnh và không còn bất kỳ sự lựa chọn nào khác. Lúc đấy vật chất và tiền bạc mà họ có nó đều trở nên vô nghĩa. Không có sức khỏe thì bạn chẳng có gì, đúng không các bạn? Đến lúc đó, chiếc lồng giam của bạn trở thành cái giường bệnh. Mà đáng đau lòng là bạn thực chất không có cách nào để thoát khỏi nó. Có một điều rất đáng để hy vọng mình có thể nghiêm túc suy nghĩ xem, liệu chúng ta có đang bước vào một thời kỳ chuyển giao quan trọng, một giai đoạn mà mỗi cá nhân đều có thể góp phần định hình tương lai. Một tương lai mới mà con người không còn chạy theo lợi nhuận bằng mọi giá, mà sức khỏe và sự phát triển bền vững được đặt lên hàng đầu. Một tương lai mà sản xuất không chỉ nhằm thỏa mãn nhu cầu tiêu dùng, mà còn để tôn trọng và bảo vệ môi trường sống. Xã hội ngày nay, thực tế các bạn thấy không, đâu có còn đói nghèo như trước nữa đâu. Nhưng mà điều đó có thực sự đồng nghĩa với việc là chúng ta đang phát triển không? Khi con người đang đánh đổi sức khỏe để theo đuổi vật chất, khi tuổi thọ đã dần ngắn lại vì lối sống vội vã và môi trường ô nhiễm, thì liệu chúng ta có thực sự đang tiến lên về phía trước hay không? Kim tin rằng thay đổi không chỉ đến từ một cá nhân, mà nó phải đến từ sự thức tỉnh chung. Càng nhiều người lên tiếng, càng nhiều người thấu hiểu, càng nhiều người dám đặt câu hỏi, và càng nhiều người bắt đầu hành động, thì nhận thức chung mới thay đổi được. Chúng ta có thể cùng nhau thoát khỏi những vòng lặp cũ, những mô thức tư duy lạc hậu, để kiến tạo nên một thế giới tốt đẹp hơn, nơi mà sự thịnh vượng không chỉ được đo đạc bằng tiền bạc vật chất, mà bằng sự cân bằng, khỏe mạnh và hạnh phúc thật sự. Vậy, bạn có sẵn sàng trở thành một phần của sự thay đổi tổng thể này không? Những chia sẻ của ngày hôm nay có thể khá dài và chứa nhiều thông tin đáng suy ngẫm, nhưng Kim tin rằng
nó hữu ích và cần thiết cho bạn. Các bạn cảm thấy những chia sẻ ngày hôm nay như thế nào? Nếu bạn thấy nó hữu ích, đừng ngần ngại chia sẻ với bạn bè và người thân để lan tỏa những điều giá trị nhé. Bên cạnh đó, như thường lệ, YouTube sẽ ưu tiên những video có nhiều lượt thích. Nên nếu bạn yêu thích nội dung này, hãy nhấn like để giúp tập podcast đến được với nhiều người hơn. Và nếu bạn chưa đăng ký kênh thì cũng hãy đăng ký ngay nhé. Đừng quên bật chuông thông báo để khi có nội dung mới, YouTube sẽ thông báo ngay cho bạn. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe đến tận đây. Kim hy vọng rằng những gì mà mình chia sẻ có thể gieo vào bạn một chút suy nghĩ mới, một chút động lực để chăm sóc bản thân theo một cách dịu dàng và tự nhiên nhất. Hẹn gặp lại bạn vào mỗi tối thứ 6 hàng tuần tại podcast này, nơi chúng ta cùng nhau khám phá những điều thú vị về sức khỏe và đời sống. Chúc bạn luôn bình an và tràn đầy năng lượng.